Mẹ, con thấy anh trai bây giờ thay đổi rồi. Trong mắt anh ấy bây giờ chỉ có con hồ ly tình liễu như yên kia thôi. Mới có bao lâu đâu chứ? Anh trai đã bỏ mặc chúng ta ở đây rồi. Sau này nếu cô ta thật sự bước chân vào cửa, vậy chúng ta còn ngày nào tốt lành nữa không? Đúng vậy, trước đây luôn cảm thấy Như Yên trẻ trung xinh đẹp, công việc lại tốt. Ai ngờ bây giờ lại thành ra thế này. Con muốn ăn hoành thánh do gì Châu Tú Cầm làm. Trong khi Lương Thục Phân còn đang tự nguyện tự ý, Vương Thu Mai đột nhiên nảy ra một ý. Nghĩ ra một cách rồi mẹ ơi. Mẹ nghĩ xem, nếu chúng ta dụ dỗ được Châu Tú Cầm quay về, anh trai con sẽ không cần ly hôn nữa. Vậy thì 2 triệu tệ kia cũng không cần phải đưa. Hơn nữa cũng không cần thuê người giúp việc. Tính tình cô ấy tốt, chúng ta cũng không cần phải chịu đựng. Anh trai con càng không cần phải đi vay ngân hàng mua nhà nữa mẹ ạ. Mẹ nói xem có phải là đạo lý này không? Đúng vậy con gái. Nói cho cùng, nguồn gốc của mọi vấn đề đều nằm ở Châu Tú Cầm. Chỉ cần cô ấy quay về, mọi khó khăn đều có thể giải quyết dễ dàng. Hai người đối với phát hiện này vui mừng đến mức muốn nhảy cẫng lên. Họ bắt đầu bàn bạc nên làm thế nào để dụ dỗ Châu Tú Cầm quay về, để cô ấy tiếp tục làm trâu làm ngựa. Chúng ta có nên nói với anh trai một tiếng không? Nói với anh ấy cái gì? Bây giờ chắc chắn anh ấy cũng đang mong Châu Tú Cầm quay về. Mặc dù bây giờ anh ấy đang mê mẩn con hồ ly tinh liễu như yên kia. Dù sao thì đó cũng là 2 triệu tệ. Anh ấy đâu có ngốc. Bàn bạc xong xuôi, sáng hôm sau, hai mẹ con liền xuất phát đi đến khu nhà Liễu Xuân Hoa. Lúc này Châu Tú Cầm và Lưu Xuân Hoa đang ở nhà nghịch chiếc ông tô nhỏ cổ đạo vừa mua. Tú Cầm, tay nghề của cô tốt lắm. Sau này buổi sáng tôi đi chợ mua thịt. Về rồi sẽ làm bữa sáng cho cô. Cô cứ yên tâm chuẩn bị nguyên liệu. Tôi sẽ phụ giúp cô. Cô đây là muốn tôi ở nhà hưởng phúc à? Lời này tôi nghe còn thấy hơi ngại nữa đó. Hai người phụ nữ đang vừa nói vừa cười. Ngoài cửa đột nhiên truyền đến một giọng nói. Tú Cầm, Tú Cầm. Có ở đây không? Tú Cầm, tôi nghe hình như là giọng của mẹ chồng cô. Ừ, tôi cũng thấy giống. Sao bà ấy lại tìm đến đây? Hai người đầy nghi hoặc mở cửa. Lương Thục Phân và Vương Thu Mai cười hì hì bước vào. Cô là Lưu Xuân Hoa phải không? Đây là một chút quà tôi mua cho cô. Cảm ơn cô thời gian này đã chăm sóc Tú Cầm nhà tôi. Lương Thục Phân nhiệt tình đưa hộp sữa. Mua ở siêu thị hết 35 tệ. Đưa cho Lưu Xuân Hoa. Sau đó vẻ mặt hiền từ nhìn Châu Tú Cầm. Tú Cầm à, mẹ biết trước đây là Xuân Sinh không đúng. Nó đã biết lỗi rồi. Lần này mẹ đến là đặc biệt mời con về. Chuyện đến nước này rồi. Yến Châu tuy không phải con ruột của con, nhưng dù sao con cũng đã nuôi nó bao nhiêu năm nay. Ngày tháng vẫn phải trôi qua từng ngày. Con ra ngoài lâu như vậy rồi. Bớt giận đi, cùng mẹ về nhà thôi. Bà già này hôm nay lại muốn giở trò gì đây? Châu Tú Cầm và Lưu Xuân Hoa nhìn nhau khó hiểu. Đúng vậy chị dâu. Chị không biết những ngày chị không ở nhà, chúng em khó khăn thế nào đâu. Bây giờ anh trai cũng biết lỗi rồi. Chị cùng chúng em về nhà đi. Lương Thục Phân trừng mắt nhìn con gái. Ý của Thu Mai là khi chị không ở nhà, mọi người trong nhà đều rất nhớ chị đó. Nhớ chị đến mức ăn cơm cũng không nổi, ai cũng không ngủ được. Tôi và Vương Xuân Sinh đã đi đăng ký ở cục dân chính rồi. Qua 20 ngày nữa chúng tôi không còn là vợ chồng nữa. Chuyện về cùng các người đừng nhắc lại nữa. Lúc này Vương Thu Mai nhìn thấy chiếc xe bán đồ ăn. Chị dâu không phải, chị định làm cái này sao? Anh trai con mỗi tháng cho chị nhiều tiền sinh hoạt như vậy. Chị không cần đi làm, chỉ cần ở nhà nấu cơm, dọn dẹp vệ sinh. Đây là cuộc sống bao nhiêu người mơ ước. Sao chị lại có thể đi làm cái loại công việc của kẻ hạ đẳng như vậy chứ? Ê, cô nói chuyện cẩn thận chút đi. Cái gì mà hạ đẳng? Dựa vào chính đôi tay của mình để kiếm sống, có gì mà thấp kém hơn người khác chứ? Không biết nói thì ngậm miệng lại. Mau cầm đồ của các người rồi đi đi. Người ta vợ chồng giận nhau thì khuyên hòa chứ ai lại khuyên ly. Cô đây là có ý gì? Chị dâu tôi tốt như vậy. Tôi nói sao lần này chị ấy cứng rắn như vậy, nhất quyết đòi ly hôn với anh trai tôi. Chắc chắn là do con đàn bà các người ở sau lưng giở trò. Vương Tú Mỹ, cô bớt ở đó mà ly gián đi. Tôi nói cho cô biết, dù là ông trời xuống khuyên cũng vô ích.
Tôi và anh trai cô nhất định sẽ ly hôn. Bây giờ các người muốn tự mình đi, hay là muốn bị tôi đánh đuổi ra ngoài? Thấy Châu Tú Cầm thái độ kiên quyết, Lương Thục Phân vẫn muốn thử vãn hồi một chút. Tú Cầm, con thật sự không chịu về với mẹ sao? Mẹ và Thu Mai đặc biệt dậy từ rất sớm, ngồi mấy chuyến xe mới đến được đây. Mẹ đến đây lâu như vậy rồi, con đến một tiếng mẹ cũng không gọi. Con đối xử với mẹ chồng như vậy đó hả? Mẹ, con gọi mẹ gần 30 năm rồi, hầu hạ mẹ ăn uống 20 năm. Mẹ đối xử với con thế nào? Khi mẹ khoác tài Liễu Như Yên, công nhận cô ta là con dâu của mẹ. Khi con biết mẹ đã bỏ rơi đứa con vừa mới sinh của con, giữa chúng ta đã không còn tình cảm gì nữa rồi. Chuyện đó chẳng phải đã qua rồi sao? Sao con còn cứ khăng khăng không buông tha vậy? Mẹ bây giờ biết lỗi rồi. Cái con Liễu Như Yên đó chỉ là một con hồ ly tinh. Ngoài việc biết mấy trò quyến rũ ra, cái gì cũng không biết làm. Con cùng mẹ về nhà. Mẹ đảm bảo con đàn bà đó không bao giờ được bước chân vào nhà chúng ta nữa. Lương Thục Phân bây giờ thật sự cần Châu Tú Cầm quay về. Bà ta quen được người khác hầu hạ rồi, việc nhà bà ta thật sự không muốn làm. Bất đắc dĩ, Lương Thục Phân đưa ra con át chủ bài. Tú Cầm, con không phải muốn tìm con gái sao? Đứa con gái đó của con từ khi sinh ra, con còn chưa từng nhìn thấy mặt nó. Con tìm nó thế nào? Chỉ cần con về cùng mẹ, chúng ta vẫn sẽ sống chung như trước đây. Mẹ sẽ từ từ kể cho con nghe về chuyện con gái. Nếu không thì em rằng cả đời này con cũng không tìm được con bé đâu. So với việc tìm con gái, tôi càng ghê tởm việc phải ở cùng một chỗ với loại người bị ổi như bà. Con tôi tự tôi sẽ tìm. Có tìm được hay không thì tùy duyên. Bà về nói với Vương Xuân Sinh, mau chóng chuẩn bị tiền cho xong. Nếu không tôi sẽ khiến hắn ta cái chức giáo sư rồng kia cũng không giữ được. Bà không phải vẫn luôn tự hào vì con trai được ăn cơm nhà nước sao? Vinh váo tự đắc lắm mà. Tôi cũng có thể khiến bà được ăn cơm nhà nước đó. Bà cái gì mà bà? Mau cầm đồ của bà rồi cút đi. Loại người sống không tự lo được cho bản thân như các người. Sống cũng chỉ tốn cơm tốn gạo. Vừa nói Lưu Xuân Hoa và Châu Tú Cầm cùng nhau đẩy mạnh hai mẹ con ra ngoài. Mẹ, xem ra Châu Tú Cầm sẽ không quay về đâu. Mẹ nói xem con đàn bà đó nghĩ gì vậy? Thà đi bán hàng rong ngoài đường còn hơn quay về. Đầu óc cô ta có phải bị mẹ với con làm cho hồ đồ rồi không? Con nhóc chết tiệt, có biết nói chuyện không hả? Là do nó không có phúc hưởng thụ. Nếu không phải vì 2 triệu tệ kia, ai mà thèm để nó quay về hả mẹ? Trời nóng quá, chúng ta bắt taxi về đi. Chặn xe buýt còn xa lắm. Bắt taxi, con có tiền không? Anh trai con nói cũng đúng. Con lớn như vậy rồi mà không chịu tìm việc làm. Đừng nói đến việc hưởng phúc của con, mẹ còn phải hầu hạ con nữa đó. Có một câu Lương Thục Phân và con gái nói không sai. Kể từ khi Châu Tú Cầm gả cho Vương Xuân Sinh, thật sự chưa từng kiếm được một đồng nào. Hàng ngày đều ở nhà, hầu hạ cả một nhà bọn họ. Lần đầu tiên đi bán hàng, Châu Tú Cầm thật sự có chút không quen. Tú Cầm, hôm nay là ngày đầu tiên chúng ta đi bán hàng. Dù buôn bán thế nào, chúng ta đều phải giữ tâm trạng tốt. Lời thì nói như vậy, nhưng hai người nhìn dòng người qua lại trên phố. Cô ơi, cho cháu một phần chả cá. Cô bé nhận lấy viên chả cá, vội vàng ăn một miếng. Ngon quá, cô ăn thử đi. Vậy cháu cũng lấy một phần chả bò đi. Hai cô bé đã mở hàng cho việc buôn bán nhỏ của Châu Tú Cầm. Có một khởi đầu tốt đẹp. Khách hàng bắt đầu kéo đến nườm nượp. Cô ơi, ngày mai cô có còn bán ở đây không? Chả cá này ngon thật đó. Ngày mai cháu lại đến. Sau này cô sẽ bán ở đây mỗi ngày. Khi nào cháu muốn ăn thì cứ đến đây tìm cô nhé. Cô dọn hàng ở đây. Về nhà rồi nói chuyện. Xem ra sáng mai cô phải đi mua thịt rồi. Mới 9 giờ mà đã đông người như vậy. Đồ của chúng ta bán hết sạch rồi. Lưu Xuân Hoa không rảnh để đáp lời, đang đếm tiền mặt và tiền nhận được qua điện thoại. Tú Cầm, hôm nay chúng ta kiếm được 200 tệ rồi. Như vậy còn nhiều hơn đi làm thuê nhiều. Ngày mai tôi sẽ dậy sớm hơn, mua nhiều nguyên liệu hơn. Chúng ta làm nhiều hơn, vậy chẳng phải sẽ kiếm được 400 tệ sao? Nếu một ngày 400 tệ, vậy một tháng chẳng phải sẽ có 10 vạn sao? Một năm chẳng phải sẽ có mấy triệu rồi sao? Tú Cầm, tôi không phải đang mơ đó chứ? Quầy hàng nhỏ của Châu Tú Cầm buôn bán rất phát đạt.
Vương Xuân Sinh mấy ngày nay luôn ở nhà Liễu Như Yên. Khi anh ta đi xuống ga ra lấy xe, chuẩn bị đi đón Liễu Như Yên tan làm, con trai đột nhiên gọi điện thoại tới. Bố ơi, tình hình ở nhà bây giờ thế nào rồi? Con đang cùng Kiều Kiều, ở nhà bố vợ con suốt. Cũng không phải là kể lâu dài. Ban ngày con đi làm, chẳng phải tối về ngủ thôi sao? Bình thường bà nội và cô con thế nào? Con chẳng phải không rõ sao? Bây giờ con cũng ít về nhà. Con về làm gì? Không phải chứ, con không thể cứ ở nhà bố vợ mãi được. Bố không biết 2 ngày này bố vợ con có lẽ thua tiền rồi. Sắc mặt khó coi lắm. Mấy hôm trước con mới đưa cho ông ấy 2.000 tệ. Bây giờ Kiều Kiều không đi làm. 1 tháng con chỉ có chút tiền lương đó. Tan làm còn phải mua chút đồ ăn này nọ. Chút tiền này sao đủ tiêu chứ? Hay là bố chuyển cho con thêm ít nữa đi. Thằng nhóc danh này, tao nuôi mày lớn bằng này, mày cũng chưa đưa cho tao 1 đồng nào. Bây giờ lấy vợ rồi lại quay sang hiếu kính bố vợ. Tao đây là lần đầu tiên biết mày biết mua đồ ăn đó. Mày ở nhà ăn bao nhiêu chục năm cơm, có bao giờ mua đồ ăn đâu. Bố, sao có thể giống nhau được? Bố là bố ruột của con, dù thế nào bố cũng sẽ thương con. Bây giờ khác rồi. Bây giờ con chỉ là kẻ ở nhờ thôi, không đi lấy lòng bố vợ. Con làm sao mà ở đây được chứ? Còn nữa, bố vợ con hỏi con mấy lần rồi, biệt thự nhà mình khi nào thì ở được. Đến lúc đó ông ấy còn muốn đến xem nữa đó. 2 ngày nay con đang làm thủ tục vay tiền. Công ty trang trí con cũng liên hệ xong rồi. Khoảng 3 tháng sau là có thể chuyển đến ở được rồi. Trên sổ hồng lớn bố ghi tên ai vậy? Bố muốn ghi tên ai? Bố, con nghĩ thế này. Bố xem bố chỉ có mỗi mình con là con trai. Dù sao thì sau này nhà này cũng để lại cho con thôi. Bố cũng biết rồi đó, sau này nếu đổi giấy tờ nhà đất gì đó cũng khá phiền phức. Chi bằng làm một lần cho xong, như vậy đỡ rắc rối. Bố nói có đúng không? Lời của con trai khiến Vương Xuân Sinh thất vọng tột độ. Anh ta xem như đã nhìn thấu được mưu tính nhỏ nhen của con trai. Ba mẹ khó chiều, cô em gái ăn ngon làm biếng, thêm cả thằng con trai này nữa. Trước đây khi Tú Cầm còn ở nhà, tôi nào có phải lo lắng nhiều chuyện phiền phức như vậy đâu. Trong khoảnh khắc đó, Vương Xuân Sinh cảm thấy thật ra Châu Tú Cầm vẫn khá tốt. Con muốn ghi tên con vào sổ hồng. Vậy cũng được thôi, còn 3 triệu tiền vay ngân hàng phải trả. Con nói cũng đúng, nhà này dù sao cũng để lại cho con. Bố đã trả 1/2 tiền đặt cọc cộng thêm tiền sửa nhà. Số tiền vay còn lại thì con trả nhé. Đừng mà bố, 1 tháng con kiếm được bao nhiêu tiền bố chẳng phải không biết sao. Bố bắt con trả tiền vay nhà, căn nhà này chắc chắn sẽ bị tịch thu mất. Dù sao bố cũng chỉ có mỗi mình con là con trai, ghi tên bố chẳng phải là của con sao? Vậy thì vẫn cứ ghi tên bố đi. Thằng nhóc hỗn láo, tao biết ngay tiền của mày chỉ có bố vợ mày tiêu được thôi. Tao muốn tiêu 1 đồng cũng khó. Còn chuyện gì nữa không? Không có thì tao cúp máy đây. Đừng mà bố, đến cuối tháng mới có lương. Bố giúp đỡ con trai bố chút đi mà. Con dâu bố còn đang mang thai nữa. Con không mua cho cháu đích tôn của bố chút đồ ngon sao được. Vương Xuân Sinh vừa nghe đến chữ cháu đích tôn thì cơn giận trong lòng cũng nguôi ngoai. Chỉ đánh cúp điện thoại, chuyển cho con trai 2.000 tệ, chờ đến lúc Liễu Như Yên, Vương Xuân Sinh nói chuyện với cô ta về chuyện biệt thự. Như Yên, căn nhà đó năm xưa anh mua cho em bằng tiền trả hết một lần. Bao nhiêu năm nay em cũng không có khoản chi tiêu lớn nào. Trong tay em chắc cũng tích góp được không ít rồi chứ. Em cũng biết đó, mấy năm nay mỗi tháng anh chỉ nhận lương chết dí. Đến tiền lương của người giúp việc cũng không bằng. Không thích mua quần áo, mỹ phẩm gì cả. Sao mà tích góp được tiền chứ? 2 ngày nay anh đã làm xong thủ tục nhà rồi. Sắp bắt đầu sửa nhà rồi. Trong tay em có bao nhiêu tiền? Đưa cho anh dùng tạm chút đi. Đợi khi nhà sửa xong, cả nhà chúng ta đều có thể chuyển đến ở. Anh đã quyết định ly hôn với Châu Tú Cầm rồi. Vậy thì nửa đời còn lại chính là chúng ta ở bên nhau rồi. Cho nên anh cũng không khách sáo với em nữa. Bây giờ em có thể đưa cho anh bao nhiêu tiền thì đưa anh đi. Vậy Châu Tú Cầm đòi 2 triệu thì cứ cho cô ta 2 triệu đi. Anh không thể tìm cô ta nói chuyện cho đàng hoàng sao? Biết đâu có thể tiết kiệm được 10 mấy 20 vạn đó. Muốn em đưa tiền cũng được thôi, nhưng em nói thẳng trước, đến lúc đó mẹ anh và em gái anh không được chuyển đến ở. Mẹ anh tuổi đã cao rồi thì cứ để bà ấy vào viện dưỡng lão đi. Em gái anh là người trưởng thành rồi, chúng ta không có nghĩa vụ phải nuôi cô ta. Lời Liễu Như Yên nói dường như câu nào cũng có lý. Trước đây có Châu Tú Cầm ở nhà, dù nhà có bao nhiêu chuyện rắc rối cũng có người dọn dẹp. Nhưng khoảng thời gian này, Vương Xuân Sinh cũng chịu đủ rồi bà mẹ và cô em gái kia. Nhân lúc bán nhà đuổi 2 người họ ra ngoài. Xem ra cũng không phải là một cách tồi. Nhưng vẫn phải giải quyết trước vấn đề 2 triệu của Tú Cầm. Sao 2 người lại đến đây? Ở đây không hoan nghênh các người.
Xuân Hoa, cô đừng giận. Hôm nay tôi đến, có chút chuyện muốn thương lượng với Tú Cầm. Vậy ông nói đi. Nói xong thì mau đi đi. Đừng làm lỡ việc chúng tôi bán hàng. Tú Cầm, hôm nay tôi đến là muốn cầu xin cô một chuyện. Tôi biết là tôi có lỗi với cô. Cô đề nghị ly hôn, tất cả đều là do tôi đáng tội. Cô cũng biết rồi đó, một tháng chỉ có chút thu nhập đó thôi. Con trai con dâu thỉnh thoảng còn đòi tiền tôi. Mẹ tôi sức khỏe cũng không tốt, cần tiền. Còn cả cô em gái không nên thân của tôi nữa. Cô bắt tôi một lúc đưa ra 2 triệu thật sự rất khó khăn. Vậy ông có thể cho tôi bao nhiêu? Vương Xuân Sinh còn đang do dự. Liệu Như Yên đã nhanh miệng nói trước, 1 triệu. Các người lúc ở chợ mua rau còn mặc cả. Liệu Như Yên, cô còn là người không vậy? Con mình đẻ ra lại để Tú Cầm nuôi cho cô. Cô xem đi, cả người cô bộ đồ da tinh xảo này. Không phải Tú Cầm ngày đêm trông con cho cô. Cô có được ngày hôm nay sao? Mắng xong Liễu Như Yên, Lưu Xuân Hoa lại nhìn về phía Vương Xuân Sinh. Còn cả cái tên cặn bã như anh nữa. Tú Cầm từ khi bước chân vào nhà anh là hầu hạ ông bố tàn tật của anh, lại còn giúp anh nuôi con của Tiểu Tam, rồi tận tâm tận lực hầu hạ bà mẹ đánh đá của anh. Lương tâm của anh đâu? Đến bây giờ còn đến bắt nạt chúng tôi. Châu Tú Cầm là người trong cuộc, ngược lại không hề tức giận như vậy. Có phải hôm nay tôi đồng ý thì bây giờ anh có thể chuyển tiền cho tôi không? Vương Xuân Sinh nghe thấy vậy biết là có hy vọng. Trong mắt lập tức ánh lên vẻ vui mừng. Được. 1 triệu, nếu cô đồng ý. Bây giờ tôi có thể chuyển tiền cho cô ngay. Tốt. Tôi đồng ý. Anh chuyển tiền cho tôi ngay bây giờ đi. Đợi qua thời gian hòa giải ly hôn, chúng ta đi lấy giấy chứng nhận ly hôn. Từ nay về sau không còn liên quan gì đến nhau nữa. Đợi Vương Xuân Sinh và Liễu Như Yên đi rồi, Tú Cầm, cô cứ thế mà tha cho đôi cẩu nam nữ đó sao? Không có chuyện thiệt hay hơn đâu. Căn nhà đó tuy là Vương Xuân Sinh mua, nhưng trên sổ hồng là tên Lương Thục Phân. Thật sự mà nói, căn nhà đó thật ra không liên quan gì đến tôi. Đến lúc đó lại là chuyện cãi nhau không dứt. Đợi bọn họ những người vào chuyện rắc rối đó đừng dây dưa nữa. Chỉ cần anh ta thoải mái dứt khoát ly hôn với tôi, lại đưa cho tôi thêm 1 triệu nữa, vậy còn hơn bất cứ thứ gì. Tú Cầm, trong lòng cô khổ quá. Tiền bồi thường cũng không cần, chỉ cần không còn liên quan gì đến nhà đó nữa. Tôi hiểu, bây giờ cô chỉ cần lấy được giấy chứng nhận, sau này chúng ta sẽ không bao giờ phải đối mặt với cái tên đàn ông khốn nạn đó nữa. Lưu Xuân Hoa ôm lấy Châu Tú Cầm, nhẹ nhàng vỗ lưng cô ấy an ủi. Xuân Sinh, tôi không phải đang mơ đó chứ? 1 triệu, tròn 1 triệu tệ đó. Châu Tú Kỳ, cái người phụ nữ ngốc nghếch đó lại đồng ý rồi. Tôi vốn nghĩ nói 1 triệu, nghĩ là để anh ta trả. Cho dù không trả được nhiều như vậy, ít nhất cũng có thể cắt giảm được 50 vạn. Vạn không ngờ anh ta lại đồng ý ngay lập tức. Anh nói xem có phải tôi đòi ít quá không? Liễu Như Yên ngồi trên xe, vui mừng khôn xiết nói không ngừng. Đúng vậy, tôi cũng không ngờ Châu Tú Cầm lại dễ nói chuyện như vậy. Bây giờ cuối cùng cũng giải quyết được một mối lo. Vừa hay số tiền tiết kiệm được đủ cho chúng ta sửa nhà rồi. Vợ à, em giỏi thật đó. 1 triệu này anh ta có bán hàng rong 10 năm cũng không kiếm được nhiều tiền như vậy. Không thì sao tôi lại nói anh ta không có kiến thức chứ? Chồng à, em đã giúp anh giải quyết một vấn đề lớn như vậy. Em thích một cái túi, anh tặng cho em đi, đi nào. Hôm nay em muốn mua gì anh cũng mua cho em hết. Phía bên kia, Châu Tú Cầm và Lưu Xuân Hoa đã dọn xong quầy hàng. Họ đã tích lũy được không ít khách quen. Ngay lúc Châu Tú Cầm đang bận rộn ở phía trước mời khách, một con chó lông vàng lặng lẽ lẻn ra sau lưng cô ấy, cắm đầu vào nửa chậu thịt bò viên. Bà chủ ơi, chó ăn mất viên thịt của cô rồi. Châu Tú Cầm muốn tiến lên đuổi nó đi, nhưng con chó đó to quá. Cô ấy có chút sợ hãi. Đại Hoàng, mày cái đồ tham ăn lại gây chuyện rồi phải không? Con chó lông vàng ngước lên nhìn chủ của mình, tiếp tục ăn thức ăn trước mặt. Đây là chó của anh à? Anh xem đây là đồ cho người ăn đó. Vậy phải làm sao bây giờ? Chị ơi, chị đừng vội. Đồ của chị chẳng phải để bán sao? Coi như là tôi mua rồi, tôi trả tiền cho chị là được chứ gì. Thưa anh, tôi đây là đang buôn bán. Anh làm như vậy ảnh hưởng đến tôi nhiều lắm. Chậu thịt này tôi không cần nữa, phiền anh mau dắt chó của anh đi đi. Đừng vội, Đại Hoàng nhà tôi vẫn chưa ăn no đâu. Cô có nước cho nó uống chút không? À đúng rồi, nếu cô ngại, hay là tính luôn cả cái chậu này đi. Lát nữa tôi trả tiền cho cô một thể. Nguyên liệu phía trước đã bán gần hết rồi.
Số còn lại bị anh đại hoàng này ăn hết rồi. Xem ra hôm nay Châu Tú Cầm có thể nghỉ sớm rồi. Đợi anh đại hoàng này ăn no thỏa thích. Bà chủ ơi, viên thịt của cô trông ngon quá. Đại hoàng nhà tôi rất kén ăn đó. Tối mai tôi cũng sẽ đến thử tay nghề của cô. Cô tính xem hết bao nhiêu tiền. Tôi trả tiền cho cô. Nhà tôi dùng toàn thịt tươi. Chứng tỏ chó nhà anh. Ơ không đúng. Đại hoàng nhà anh rất biết chọn đồ đó. Người đàn ông lấy điện thoại ra nói. Bao nhiêu tiền tôi quét mã cho cô. Vốn dĩ hôm nay còn phải trông hàng đến khi bán hết nguyên liệu. Không ngờ nhờ có anh đại hoàng đây giúp. Hôm nay tôi có thể về sớm rồi. Anh cứ trả cho tôi giá gốc của thịt là 200 tệ thôi. Người đàn ông cười cười. Sau khi thanh toán, Châu Tú Cầm đột nhiên nghe thấy thông báo nhận được 500 tệ. Thưa anh đưa nhiều rồi, 200 thôi ạ. Anh vừa nói 200 chỉ là tiền vốn của cô. Việc buôn bán của cô tốt như vậy, nhiều viên thịt như thế này, hoàn toàn có thể bán được 500 tệ. Đây đều là những gì cô xứng đáng nhận được. Nói xong người đàn ông dắt chó đi. Thưa anh, cái chậu của anh. Cái chậu của anh quên không lấy kia. Ngày tháng trôi qua rất nhanh. Trước mắt đã đến ngày Châu Tú Cầm và Vương Xuân Sinh đi lấy giấy chứng nhận ly hôn. Hôm đó Châu Tú Cầm dậy rất sớm. Trên đường đến cục dân chính, cô ấy gửi cho Vương Xuân Sinh một tin nhắn, 9 giờ rưỡi. Gặp nhau ở cổng cục dân chính. Đợi đến khi Châu Tú Cầm đến cục dân chính, Vương Xuân Sinh đã đợi sẵn ở sảnh rồi. Làm xong thủ tục ly hôn, tâm trạng của Vương Xuân Sinh trông có vẻ rất tốt. Tú Cầm, một ngày vợ chồng trăm ngày ân nghĩa. Tuy chúng ta đã ly hôn, nhưng sau này nếu có chuyện gì, cô vẫn có thể tìm tôi giúp đỡ. Châu Tú Cầm nhấc chân bước đi. Không cần 1 triệu đó. Coi như đó là sự bồi thường của anh cho tôi. Tôi hy vọng cả đời này sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa. Trên đường về, Vương Xuân Sinh vội vàng báo tin vui cho Liễu Như Yên. Hello. Em yêu, giấy chứng nhận ly hôn anh đã lấy được rồi. Khi nào em đến làm giấy kết hôn với anh vậy? Chúc mừng anh đã trở lại độc thân. Muốn cưới em à? Vậy thì anh phải có chút lãng mạn chứ. Còn mẹ anh và em gái anh bây giờ thế nào rồi? Biệt thự của chúng ta sắp sửa xong rồi. Lúc đầu hai ta đã nói rõ rồi. Hai người họ không được chuyển đến ở đâu. Được rồi, anh biết rồi, bé yêu. Viện dưỡng lão anh đã liên hệ xong rồi. Bây giờ anh sẽ đi nói với mẹ anh, để bà ấy chuyển đến đó ngay hôm nay, được chứ? Viện dưỡng lão nào? 1 tháng bao nhiêu tiền? Bây giờ chúng ta đang cần tiền. Viện dưỡng lão nào cũng như nhau thôi. Đừng tìm cái đắt quá. Không đắt, 1 tháng cũng chỉ 3.000 tệ thôi. Đó là mẹ ruột của anh đó. Nếu tệ quá, sẽ bị lãnh đạo và đồng nghiệp ở trường chê cười đó. 3.000 tệ à? Vậy cũng được thôi, nhưng anh nhớ còn cả em gái anh nữa. Mau chóng giải quyết ổn thỏa chuyện của hai người họ đi. Thật không hiểu anh giỏi giang như vậy. Sao lại có một cô em gái không nên thân như thế chứ? Vương Xuân Sinh vui vẻ lái xe về nhà. Nhưng không ngờ đang chờ đợi anh là một tin dữ kinh hoàng. Mẹ ơi, con phải làm sao bây giờ? 1 triệu, đó là tròn 1 triệu tệ đó. Con biết lấy đâu ra nhiều tiền như vậy chứ? Cuối tháng nếu không trả được tiền cho người ta sẽ đến niêm phong nhà chúng ta đó. Đến lúc đó chắc chắn anh con sẽ đuổi con ra ngoài thôi. Mẹ, lần này mẹ nhất định phải giúp con. Cứu con với. Con bé chết tiệt này. Thật là không biết trời cao đất dày. Sao con lại có thể vay nhiều tiền như vậy chứ? 1 triệu trừ có phải 100 tệ đâu. Một bà già như ta làm sao có cách giúp con được chứ? Chẳng phải đều tại anh trai con sao? Anh ấy cứ bắt con phải đi làm. Con không đi làm thì đã không bị người ta lừa trên mạng rồi. Tháng sau phải trả 1 triệu này rồi. Đến lúc đó nếu không trả được, chắc chắn người ta sẽ đến thu nhà thôi. Vương Xuân Sinh vừa bước vào cửa, liền nghe thấy tiếng khóc than của hai mẹ con. Xuân Sinh à, con về đúng lúc lắm. Lần này con nhất định phải giúp em con đó. Nó quen một người bạn trai trên mạng. Kết quả bị người ta lừa mất rồi. Nghĩ đến cô em gái này đã ly hôn 3 lần rồi. Vương Xuân Sinh nghe xong bật cười, sao lại bị người ta lừa tình? Con mấy chục tuổi rồi, cưới cũng mấy lần rồi. Có gì mà buồn chứ? Anh ơi, không phải chuyện lừa tình. Nếu thật sự bị người ta lừa tình thì tốt rồi. Nghe nói là bị lừa tiền. Vương Xuân Sinh vẻ mặt thoải mái ngồi xuống ghế sofa. Thôi đi, em có được mấy đồng chứ?
Đừng khóc nữa, chỉ cần em nghe lời, ngoan ngoãn tìm một công việc. Số tiền này anh sẽ lo cho em, coi như để em nhớ đời. Nghe thấy lời hứa của Vương Xuân Sinh, Vương Thu Mai lập tức nín khóc. Anh nói thật sao? Chỉ cần lần này anh giúp em, sau này em nhất định nghe lời anh. Anh bảo em làm gì em làm đó. Được rồi, nói xem em bị lừa bao nhiêu tiền. 1 triệu, cái gì? Anh nói bao nhiêu? 1 triệu, xác nhận lại số tiền. Vương Xuân Sinh vẻ mặt không thể tin được. Em bị lừa 1 triệu. Em lấy đâu ra 1 triệu? Em lấy giấy chứng nhận nhà của chúng ta. Vay nóng 1 triệu. Vương Xuân Sinh đột ngột đứng dậy. Đây là chuyện khi nào? Em lấy giấy chứng nhận nhà bằng cách nào? Còn tiền bây giờ ở đâu? 10 ngày trước em lấy giấy chứng nhận nhà từ mẹ. Tiền đều bị em chuyển vào một nền tảng. Bọn họ nói 3 ngày là có thể nhân đôi. Không ngờ bây giờ không đăng nhập được vào nền tảng nữa. Người cũng biến mất rồi. Nói xong những lời này, Vương Thu Mai lại khóc lớn. Mẹ ơi! Lúc đầu con làm vậy là để phòng Châu Tú Cầm, nên mới viết tên mẹ vào sổ hồng. Là mẹ đưa giấy chứng nhận nhà cho Thu Mai sao? Vương Xuân Sinh cố gắng kiềm chế cảm xúc của mình, dùng giọng run rẩy hỏi Lương Thục Phân. Nó nói nhiều nhất dùng 10 ngày là có thể kiếm được 1 triệu. Đến lúc đó trả lại tiền, lấy lại giấy chứng nhận nhà. Không ai hay biết mà có thể kiếm được 1 triệu rồi. Tôi liền giúp nó ký tên. Ai ngờ người đó lại là kẻ lừa đảo. Hai người đúng là đồ óc heo. Làm ăn gì mà 3 ngày kiếm được 1 triệu? Thật là làm thì ít mà phá thì nhiều. Vương Xuân Sinh tức giận đi đi lại lại trong nhà. Hai mẹ con bên cạnh cũng sợ hãi đến mức không dám thở mạnh. Đã báo cảnh sát chưa? Báo cảnh sát chưa? Vậy còn chờ gì nữa? Mau đi đến cục công an đi. Thật là tức chết với hai người. Sau khi khai báo ở cục công an, về trước đi. Có tin tức gì chúng tôi sẽ thông báo cho các anh. Đồng chí cảnh sát, đó là 1 triệu tệ đó. Các anh không thụ lý điều tra sao? Chống lừa đảo ngày nào cũng nói, trên mạng, trên TV ngày nào cũng nói. Đây đều là những chiêu trò cũ dích từ bao năm trước rồi. Tôi thật không hiểu nổi, sao các anh vẫn còn mắc lừa chứ? Xin lỗi anh, đây là em gái tôi còn trẻ người non dạ bị người ta lừa. Tôi chỉ muốn hỏi, số tiền này của chúng tôi có thể lấy lại được không à? Cảnh sát bất lực thở dài một tiếng. Loại lừa đảo này thường ở nước ngoài. Muốn bắt được chúng rất khó. Tôi chỉ có thể nói với anh là tỷ lệ rất thấp, không có khả năng lấy lại được. Cái này thì phải xem vận may của các anh. Vương Thu Mai có khả năng lấy lại được. Đôi mắt lập tức sáng lên. Vậy có nghĩa là vẫn còn hy vọng. Đợi hai người rời đi, cảnh sát nhỏ giọng lẩm bẩm một câu. Nhìn người mấy chục tuổi rồi mà vẫn ngây thơ như vậy. Khó trách bị người ta lừa. Anh nói xem tiếp theo phải làm sao bây giờ? Đó là chuyện của em, tự em giải quyết đi. Nhưng giấy chứng nhận nhà vẫn ở chỗ họ. Lời Vương Thu Mai vừa thốt ra, Vương Xuân Sinh lập tức nổi cơn tam bành. Anh ta đột ngột giơ tay lên. Vương Thu Mai sợ hãi vội vàng nhắm mắt lại. Lúc này điện thoại của Liễu Như Yên gọi đến. Anh Xuân Sinh, bên anh đã sắp xếp xong hết chưa? Ở cổng khu dân cư vừa mở một quán ăn Nhật. Tối nay chúng ta đi ăn mừng nhé. Vương Xuân Sinh cố gắng ổn định lại cảm xúc. Em đến đây một chuyến đi. Bên này xảy ra chuyện rồi. Xảy ra chuyện gì vậy? Có phải lại là chuyện của cô em gái anh không? Cô ta đúng là một tai họa. Đợi em một lát em đến ngay. Ví dụ như khi khói đến, 3 người trong nhà đều im lặng ngồi trên ghế sofa, vẻ mặt như người chết trôi vậy. Ô, chuyện gì vậy? Đây là Xuân Sinh. Vốn là một ngày vui, sao mọi người lại thế này? Vương Tú Mai lấy giấy chứng nhận nhà này, thế chấp 1 triệu, bị người ta lừa trên mạng. Nếu không trả 1 triệu này, vậy căn nhà này là của người ta rồi. Cái gì? 1 triệu? Vương Thu Mai, cô điên rồi sao? Cô dựa vào cái gì mà lấy nhà của chúng tôi đi thế chấp? Bây giờ cô đi lấy giấy chứng nhận nhà của tôi về đây. Vừa nói Liễu Như Yên vừa xông đến trước mặt Vương Thu Mai, tát cho Vương Thu Mai mấy cái như trời giáng. Liễu Như Yên, cô làm cái gì vậy? Cô đang phát điên cái gì vậy? Đây là nhà của con trai tôi. Trên sổ hồng là tên của tôi. Khi nào thì thành nhà của cô rồi? Liễu Như Yên ngã phịch xuống đất. Trời ơi! Ngày tháng thế này sao mà sống nổi?
1 triệu tệ đó, Vương Xuân Sinh. Số tiền này anh không được trả. Liễu Như Yên ngồi trên đất ăn vạ. Lương Thục Phân che chắn cho Vương Thu Mai sau lưng. Vương Xuân Sinh đầu tiên là vẻ mặt lạnh lùng nhìn tất cả. Cuối cùng không thể không nói một câu, tôi cũng không muốn trả. Nhưng giá trị của căn nhà này vượt xa 1 triệu tệ. Không trả tiền thì chỉ có thể giao nhà cho người ta thôi. Anh nói xem phải làm sao? Từ cục cảnh sát trở về, Vương Xuân Sinh đã chấp nhận sự thật rồi. 1 triệu này dù anh ta có muốn hay không, số tiền này anh ta đều phải trả. Liễu Như Yên khóc một hồi, cũng hiểu ra đạo lý này. Cô ta đứng dậy từ dưới đất, lạnh lùng nhìn Vương Xuân Sinh nói, từ bây giờ trở đi, chuyện của hai mẹ con này không liên quan một xu nào đến Liễu Như Yên tôi. Còn trên sổ hồng biệt thự, nhất định phải viết tên tôi vào, không thì chúng ta đường ai nấy đi. Nói xong Liễu Như Yên liền tức giận bỏ đi. Tất cả đều tại cái người phụ nữ Châu Tú Cầm đó. Nếu cô ta không ly hôn với anh, thì đã không có những chuyện của Liễu Như Yên này. Lương Thục Phân lúc này vẫn dùng bộ mặt độc ác, nguyền rủa Châu Tú Cầm, tự hồ như 1 triệu của con gái bà ta bị Châu Tú Cầm lừa mất vậy. Nhà họ Vương rối tinh rối mù. Về phía Châu Tú Cầm, mỗi ngày bận rộn với công việc buôn bán nhỏ của mình, cuộc sống trôi qua vô cùng thoải mái. Sao anh lại đến đây? Chủ của anh đâu? Cái đồ tham ăn nhà anh chạy nhanh thật. 2 ngày này chắc là thèm rồi. Cứ ngậm cái chậu anh tặng cho tôi. Đi đi lại lại trước mặt tôi. Tôi vừa nói chúng ta lại đi ăn thịt viên nhé. Nó chạy còn nhanh hơn cả tôi. Anh à, anh thật biết đùa. Hôm nay anh đến, chẳng lẽ thật sự là đến mời đại hoàng nhà anh ăn thịt viên sao? Cô cho tôi 2 bát nhé. 1 bát nhiều hơn chút. Lát nữa tôi trả thêm tiền cho cô. Châu Tú Tình bưng bát canh thịt viên đến cho người đàn ông. Hiệu trưởng bận rộn với công việc trong tay. Lúc này, một người đàn ông ăn mặc lôi thôi lếch thếch đi tới. Trên con phố này, chỉ có nhà cô bán bát canh này thôi đúng không? Châu Tú Cầm thấy người đàn ông vẻ mặt không thiện ý, ngập ngừng gật đầu. Vậy thì tốt rồi. Nhà tôi còn nhớ hôm qua đã đến trường mẫu giáo của cô. Bây giờ vẫn còn đang chuyển nước ở bệnh viện đây này. Cô nói xem chuyện này phải giải quyết thế nào đây? Giọng nói của người đàn ông rất lớn, lập tức gây ra một trận náo động ở gần đó. Chuyện này không thể nào, thịt viên nhà tôi đều là đồ tươi. Mỗi ngày tôi đều bán hết mới về nhà. Tuyệt đối không để khách ăn đồ thừa. Cứ nói tươi là tươi à? Tóm lại bây giờ, con nhà tôi chính là ăn đồ nhà cô. Bị đau bụng, cô phải bồi thường. Người đàn ông vẻ mặt vô lại. Châu Tú Cầm lấy hết can đảm giải thích. Ăn vào bị hỏng bụng hả? Mày không hiểu tiếng người à, lão? Từ nói là đúng đấy. Hôm nay mày đưa cho tao 3.000 tệ. Chuyện của chúng ta, nếu không thì lão tử lật đổ sạp hàng của mày. Sau này mày đừng hòng mà bày sạp ở đây nữa. Đúng lúc Châu Tú Cầm không biết làm thế nào, đại hoàng đột nhiên xông ra. Người đàn ông sợ hãi lùi lại 2 bước. Sau đó lộ ra nụ cười nham hiểm nói, hay lắm. Đồ ăn thừa của heo còn có mấy miếng, tôi còn đang thắc mắc sao con lại bị tiêu chảy. Phải xem con chó này có bị bệnh truyền nhiễm không đã. Lúc này Cố Vân Phong chậm rãi đi tới. Chó nhà ai mà sổ loạn ở đây vậy? Không biết mình đáng ghét sao? Anh bạn này nói đúng lắm. Mau cút ngay đi. Nếu không tôi sẽ giết con chó đáng ghét này trước. Lời tên côn đồ còn chưa dứt, Cố Vân Phong đã đi đến bên cạnh hắn, đè hắn xuống đất. Con chó đáng ghét là mày đúng không? Bây giờ mau cút cho tao. Nếu còn để tao biết mày dám đến đây, tao sẽ phế tay mày. Cảm ơn anh nhiều ạ. Hôm nay may mà có anh ở đây. Nếu không tôi cũng không biết phải làm sao nữa. Không sao đâu, mọi người đã gặp nhau cũng là duyên phận. Chỉ là sau này cô bày sạp thì phải cẩn thận hơn. Người đàn ông lại nhìn quanh một lượt, quay đầu nói, cô không thấy sao? Trong khu này chỉ có quán nhà cô là làm ăn tốt nhất. Bây giờ chắc chắn có người ganh tị rồi, nên mới sai người đến gây sự với cô đấy. Châu Tú Cầm làm nội trợ mấy chục năm, đâu có hiểu những chuyện này, chỉ ngơ ngác gật đầu. Đúng lúc 2 người đang nói chuyện, tên côn đồ vừa nãy dẫn theo mấy người lại chạy về. Anh, chính là hắn phá hỏng chuyện tốt của chúng ta. Người đàn ông cầm đầu kiêu ngạo đi tới nhìn mấy giây. Đúng lúc Châu Tú Cầm muốn tiến lên can ngăn, hắn đột nhiên lên tiếng, đây không phải anh Phong sao?
Thấm thoát đã gần 20 năm tôi không gặp anh rồi. Anh vẫn phong độ như ngày nào. Còn uy phong hơn cả ngày xưa nữa. Người đàn ông hơi nhíu mày. Nhìn người đàn ông trước mặt. Cẩn thận nghĩ ngợi cũng không thể tìm được người tương ứng trong trí nhớ. Anh Phong, anh không nhận ra tôi cũng là chuyện bình thường. Ngày xưa tôi chỉ là đàn em của đàn em anh thôi. Sao anh có thể nhớ được tôi chứ? Vừa nói hắn vừa quay đầu tát một cái vào đầu đàn em bên cạnh. Bốp! Bọn mày ngày nào cũng vậy, chẳng tiến bộ gì cả. Đến bạn của anh Phong mà bọn mày cũng dám bắt nạt. Đều cút hết cho tao. Người đàn ông quay đầu nhìn Châu Tú Cầm một cái. Đã từng là anh em. Chuyện này coi như bỏ qua. Vì chủ quán này là bạn của tôi. Tôi không muốn các cậu lại đến gây sự với cô ấy nữa. Bây giờ con đường xã hội đen này không còn lối đi nữa rồi. Tôi khuyên các cậu tốt nhất nên sớm tìm đường làm ăn chân chính đi. Nói xong hắn ta móc từ trong túi ra một xấp tiền. Số tiền này cầm lấy mua chút gì cho anh em ăn. Bây giờ làm đại ca không dễ đâu. Sau này đều tìm một công việc cho tốt vào. Hắn ta là người đứng đầu. Nhận lấy tiền, cảm ơn anh Phong. Thật sự cảm ơn anh nhiều lắm. Sau này chúng tôi tuyệt đối sẽ không làm những chuyện như vậy nữa. Châu Tú Cầm trịnh trọng nhìn mọi chuyện xảy ra. Cô đừng sợ. Sau này chắc họ sẽ không đến nữa. Tìm cô gây sự đâu. Ngày xưa khi tôi còn trẻ từng lăn lộn ở khu này. Nói xong, người đàn ông lại có chút ngại ngùng cười cười. Đó đều là chuyện hồi còn trẻ thôi. Bây giờ tôi già rồi. Không đâu, anh trông vẫn còn rất trẻ. Người đàn ông nhìn vẻ mặt không tự nhiên của Châu Tú Cầm. Hào phóng tự giới thiệu. Tôi tên là Cố Vân Phong. Bây giờ đang kinh doanh một phòng tập gym. Đã không còn lăn lộn trong xã hội đen nhiều năm rồi. Anh Cố, chào anh. Tôi tên là Châu Tú Cầm. Chuyện hôm nay thật sự cảm ơn anh rất nhiều. Nếu không có anh, em rằng cái sạp nhỏ của tôi sau này cũng không bày được nữa. Châu Tú Cầm vẫn còn hơi em dè. Đại Hoàng lúc này khẽ kêu một tiếng. Cố Vân Phong cười cười. Phiền cô cho nó thêm một bát thịt viên nữa. Cậu nhóc này chắc là chưa no. Châu Tú Cầm nhanh tay lại chân múc một bát đưa cho. Đại Hoàng, bát này là thưởng cho con. Vừa nay con thật dũng cảm. Con biết bảo vệ cô chủ nữa chứ. Sau này con sẽ là khách VIP của quán nhỏ này. Mãi mãi miễn phí. Đại Hoàng dường như hiểu ra, vậy đuôi. Mặc dù đã trải qua đoạn nhạc đệm nhỏ vừa rồi, nhưng cũng không ảnh hưởng đến công việc buôn bán của Châu Tú Cầm. Chưa đến 10 giờ, thịt viên của cô đã bán hết sạch. Công việc của cô tốt như vậy, có bao giờ nghĩ đến việc tìm một cửa hàng không? Như vậy cũng sẽ không xảy ra chuyện như tối nay nữa. Hesi, tôi chỉ là một mình ở nhà buồn chán. Muốn tìm việc gì đó làm cho khuây khỏa thời gian thôi. Làm nội trợ cả đời rồi. Cũng chưa từng buôn bán bao giờ. Đây không phải là làm xong việc rồi sao? Thật lòng mà nói, tay nghề của cô không mở cửa hàng thì tiếc lắm. Dưới lầu phòng tập gym của tôi có một mặt bằng. Là của riêng tôi. Bây giờ vẫn còn trống. Vị trí đó cũng không tệ. Cô thêm phương thức liên lạc của tôi đi. Nếu cô có hứng thú thì có thể đến xem thử. Nói xong Cố Vân Phong dường như nghĩ ra điều gì đó. Tôi không phải đang chào mời cô mua nhà đâu. Chỉ là cảm thấy tay nghề của cô tốt như vậy. Không nên bị vùi dập. Đến lúc đó tiền thuê nhà tôi sẽ ưu đãi cho cô một chút. Cũng coi như là báo đáp cô. Miễn phí mời Đại Hoàng nhà tôi ăn thịt viên. Người đàn ông trước mặt vừa giúp mình. Châu Tú Cầm cũng ngại từ chối. Hai người thêm phương thức liên lạc. Đây là tôi làm cùng với bạn. Tôi về sẽ bàn bạc với anh ấy. Cảm ơn anh Cố. Tôi sẽ cân nhắc kỹ. Châu Tú Cầm nấu cơm cả đời. Đây vẫn là lần đầu tiên được người ngoài công nhận. Cô nhìn bóng lưng Cố Vân Phong và Đại Hoàng rời đi. Khóe miệng không khỏi nở một nụ cười ấm áp. Tú Cầm, thật xin lỗi, chuyện làm ăn của hai người. Vậy mà lại để một mình em phải đối mặt. Trong lòng anh thật sự cảm thấy có lỗi với em. Thôi nào, chẳng phải đã gặp được người tốt giúp giải quyết rồi sao? À đúng rồi, lần trước em nói trên mạng có tình nguyện viên tìm người thân. Rốt cuộc là thế nào? Chuyện đó anh đã tìm được cho em rồi. Anh đã xin được số điện thoại của họ. 2 ngày nay em liên hệ với họ đi. Tìm người chúng ta không có kinh nghiệm. Chắc chắn họ hiểu biết hơn chúng ta nhiều. Xem có thể cho chúng ta lời khuyên gì không? Nhưng em cũng phải giữ một tâm lý tốt. Nếu tìm được con thì tốt quá rồi. Nhỡ đâu thật sự không tìm thấy, chúng ta chỉ có thể nói là chúng ta và đứa bé đó không có duyên. Chúng ta cứ sống tốt cuộc sống nhỏ của mình thôi.
Tìm con là tâm nguyện lớn nhất của Châu Tú Cầm. Cô đã liên hệ với tình nguyện viên, thu thập thông tin mẫu máu, nhập thông tin của mình và con vào cơ sở dữ liệu. Nhưng dù sao cũng đã gần 30 năm trôi qua. Muốn trong biển người mênh mông, tìm một đứa con chưa từng gặp mặt. Nói gì dễ dàng. Cố Vân Phong năm ba bữa lại ghé thăm sạp hàng nhỏ của Châu Tú Cầm. Dần dần hai người cũng ngày càng quen thuộc hơn. Châu Tú Cầm cũng đang nghiêm túc suy nghĩ về chuyện mở cửa hàng. Tối nay không bày sạp nữa. Chúng ta lát nữa đi xem căn nhà của anh Cố nhé. Nếu được thì tìm một cửa hàng cũng không phải là không thể. Mùa hè này còn đỡ. 2 tháng nữa thời tiết sẽ lạnh thôi. Có tiền mà không trả chẳng phải là ngốc sao? Lưu Xuân Hoa vừa nghe thấy vậy, ánh mắt chợt tối sầm lại. Tú Cầm, sau này tôi làm thuê cho cô nhé. Cô xem tôi đây, tiền không có, chẳng có tay nghề gì hết. Cậu nói gì đấy? Chỗ này vẫn là của hai chúng ta mà. Tôi chẳng phải luôn ở nhà cậu sao? Hay là cậu muốn đuổi tôi đi, bắt tôi ra ngoài thuê nhà ở? Không phải thế đâu, Tú Cầm. Nhà tôi cũng là nhà cậu. Cậu chẳng cần đi đâu cả. Thế chẳng phải ổn rồi sao? Nhà cậu là nhà tôi, thì cửa hàng tôi cũng là cửa hàng cậu. Đừng nói gì nữa. Hôm nay hiếm lắm mới không phải ra sạp. Chúng ta đi xem cửa hàng trước đã, rồi ra ngoài ăn một bữa ngon. Khi Chu Tú Cầm đến nơi, Cố Vân Phong đã mở cửa đứng đợi họ sẵn rồi. Trước đây Cố Vân Phong gặp Chu Tú Cầm thường chỉ vào buổi tối. Giữa ban ngày gặp cô ấy thế này là lần đầu. Khi Chu Tú Cầm ra sạp bán hàng, luôn mặc cái tạp dề rộng thùng thình. Hôm nay cô ấy mặc váy xinh đẹp, nhìn chẳng khác gì hai người so với ngày thường. Đến nỗi Cố Vân Phong suýt không nhận ra. Sao không dẫn Đại Hoàng theo? Thằng đời đó giờ chắc đang ngủ ở nhà đấy. Hai người xem, căn phòng này khoảng 200 mét vuông. Trước đây là nhà máy phát điện. Nếu muốn mở tiệm ăn, gaxi với nước thải, rồi khói dầu nữa, cần sửa lại một chút. Cố Vân Phong dẫn hai người vào trong nhà. Khu này nhiều tòa nhà văn phòng. Dân văn phòng hay có thói quen gọi đồ ăn ngoài. Mà thịt viên nhà cậu ngon thế. Thêm vài món nữa, chắc chắn không tệ đâu. Chu Tú Cầm quan sát xung quanh một lượt. Thật ra cô ấy không dành làm ăn lắm. Cậu thấy chỗ này thế nào? Đây là cửa hàng đầu tiên của hai chúng ta. Cậu cũng cho ý kiến đi. Vị trí căn nhà thì khỏi chê. Nhưng anh Cố này, không biết tiền thuê ở đây có đắt không? Cố Vân Phong đột nhiên ngượng ngùng. Tôi có ý này, không biết nên nói không? Anh Cố, anh khách sáo quá rồi. Chỉ cần anh coi chúng tôi là bạn, thì là người một nhà. Có gì mà nên hay không nên? Là thế này, mặt bằng này là của tôi. Lầu trên là phòng tập gym của tôi. Là con trai tôi thấy tôi rảnh rỗi nên mở cho tôi. Con trai tôi kiếm tiền giỏi lắm. Tôi không thiếu mấy đồng tiền thuê nhà này, nhưng lại thiếu một chỗ để ăn cơm. Tôi muốn dùng nhà để góp vốn. Đến lúc đó chúng ta cùng nhau làm ăn. Như vậy các cô cũng không cần lo lắng về tiền thuê nhà. Tôi cũng có thể ăn cơm như ở nhà mình vậy. Các cô thấy thế nào? Ôi anh Cố, đây là vị trí vàng. Căn nhà lớn như vậy tiền thuê chắc chắn không rẻ. Anh làm như vậy thật sự quá thiệt thòi rồi. Tôi cũng hiểu một chút về kinh doanh. Nguyên liệu quán ăn vặt của chị đầy đủ. Giá cả phải chăng? Chỉ trong vòng 1 tháng đã có nhiều khách quen như vậy. Tạo dựng được danh tiếng. Tôi đặc biệt tin tưởng chị. Chị nhất định sẽ làm ăn phát, đạt lớn mạnh. Đến lúc đó tôi kiếm được có khi còn nhiều hơn tiền thuê nhà ấy chứ. Anh Cố, anh đã tin tưởng tôi như vậy. Vậy thì tôi cũng không khách sáo nữa. Chúng ta có thể bắt đầu tìm người sửa sang lại sớm thôi. Vừa hay đợi đến khi trời lạnh là có thể khai trương rồi. Châu Tú Cầm vui mừng như một đứa trẻ. Không ngờ, nhanh như vậy đã có một cửa hàng thuộc về mình. Một bên Châu Tú Cầm thuận buồm xuôi gió. Bên kia Vương Xuân sinh sống dở chết dở. Nhà cũ đã bán. Lương Thục Phân đã được đưa vào viện dưỡng lão. Vương Thu Mai thì thảm rồi. Không có chỗ để đi. Một người gần 40 tuổi trên người lại không có tiền. Đành phải tìm một nhà máy bao ăn ở để vặn ốc vít. Mặc dù đã đưa Lương Thục Phân và Vương Thu Mai đi, nhưng con trai ngoan đã tìm được bố. Biệt thự nhà mình bao giờ thì sửa xong vậy? Hay là con chuyển đến nhà mẹ ở trước đi? Bố vợ con cứ 5-3 bữa lại đòi tiền. Chỉ cần con không đưa tiền là ông ấy bắt đầu bóng gió chửi mắng. Con thật sự chịu hết nổi rồi. Con trai cứ về ở nhà mẹ đi. 4 người chúng ta đóng cửa lại, yên tĩnh sống cuộc sống của mình.
Họ là người gì vậy chứ? Lúc cần tiền thì là người, không có tiền thì là quỷ. Lúc đầu tôi đã nói không được tìm những người như vậy. Anh cứ không nghe. Bây giờ thì tốt rồi chứ gì. Hối hận cũng muộn rồi. Vương Ngạn Chu sau khi được phép, dẫn theo con dâu, lập tức chạy nhanh đến nhà Liễu Như Yên. Liễu Như Yên một mình quen rồi. Bây giờ không chỉ con trai đến, còn dẫn theo cả con dâu đang mang thai. Chuyện này khiến Liễu Như Yên lo lắng không thôi. Anh gọi con trai và con dâu về. Sao không nói với em một tiếng trước vậy? Em còn chưa chuẩn bị gì cả. Anh nói tối nay chúng ta ăn gì? Tôi nói cô là mẹ kiểu gì vậy? Con trai từ nhỏ đến lớn cô chưa từng quản. Bây giờ nó ở ngoài chịu bao nhiêu ấm ức. Thái độ của cô lại như thế này sao? Vương Ngạn Chu là do Châu Tú cầm nuôi lớn. Điểm này Liễu Như Yên thật sự không thể phản bác. Chỉ đành tức giận, mở cửa đi ra phòng khách. Liễu Như Yên lập tức đổi sang vẻ mặt tươi cười. Kiều Kiều à, hôm nay các con đến sao không nói trước một tiếng? Mẹ bên này cũng chưa chuẩn bị gì cả. Trong nhà chẳng có gì. Hay là thế này đi, dưới lầu vừa mới mở một nhà hàng. Hôm nay chúng ta ra ngoài ăn, coi như là mừng các con về nhà. Kiều Kiều xem, con đã nói rồi mà, vẫn là mẹ thương con nhất đúng không? Mẹ ơi, con mấy ngày rồi chưa được ăn thịt. Hôm nay có thể thoải mái gọi món không mẹ? Đợi cả nhà ăn uống no say xong, nhân viên phục vụ mang hóa đơn đến nói, xin chào. Tổng cộng hết 888 tệ. Xin hỏi ai thanh toán à? Liễu Như Yên nhìn Vương Xuân Sinh, anh đừng nhìn tôi như vậy. Tôi hết tiền rồi. Tiền của tôi đều dùng để trả nợ mua nhà. Tiền sửa nhà hôm nay tôi vẫn là quẹt thẻ đấy. Vậy thì anh cứ tiếp tục dùng thẻ của anh mà trả. Lương tháng này của tôi vẫn chưa phát. Tôi cũng không có tiền. Vừa nhắc đến tiền, Liễu Như Yên liền nghĩ đến 2 triệu tệ đó. Trong đó 1 triệu tệ đã đưa cho Châu Tú cầm. Còn 1 triệu tệ kia lại bị Vương Thu Mai cái con ngốc đó tiêu xài hết rồi. Số tiền này vốn dĩ đều phải là của tôi. Bây giờ dù có đánh chết tôi cũng sẽ không móc ra một xu nào đâu. Vương Ngạn Chu nhìn vẻ mặt đùn đẩy lẫn nhau của bố mẹ. Bố mẹ, hai người làm gì vậy? Một người là giáo sư đại học, một người là nhà nghiên cứu khoa học. Chẳng lẽ đến tiền ăn một bữa cũng không trả nổi sao? Ôi, hai người đừng nhìn con như vậy chứ. Con không có tiền, nếu con có tiền đưa cho bố vợ. Con cũng không cần phải chạy đến đây ăn trực rồi. Nhân viên phục vụ đứng một bên nhìn mà buồn cười. Xin hỏi rốt cuộc ai sẽ thanh toán à? Cuối cùng Vương Xuân Sinh bất lực, chỉ đành lấy điện thoại ra trả tiền. Đợi đến khi về đến nhà, Liễu Như Yên và Vương Xuân Sinh hoàn toàn vạch rõ giới hạn. Em gái anh gây ra một cái lỗ hổng 1 triệu tệ. Nếu anh có cách lấp đầy, thì chuyện sửa sang biệt thự lớn anh cũng tự mình lo liệu đi. Còn con trai là do anh đồng ý cho đến. Gần đây em công việc bận rộn. Hơn nữa em cũng không biết nấu cơm. Sau này anh tan làm thì về sớm một chút. Nấu cơm cho con trai và cháu yêu quý của anh đi. Liễu Như Yên nói được là làm được. Tan làm không phải đi trung tâm thương mại thì cũng đi uống trà. Lúc nào cũng phải đến nửa đêm mới về nhà. Cứ như vậy, Vương Xuân Sinh mỗi ngày sau khi tan làm còn phải đi chợ về nấu cơm cho con trai, giặt quần áo, thêm vào đó áp lực kinh tế trong khoảng thời gian này. Những chuyện phiền lòng của anh ta có thể tưởng tượng được. Còn bên kia, kể từ khi quyết định mở cửa hàng, Châu Tú Cầm không còn bày sạp nữa. Việc sửa sang bên kia có Cố Vân Phong lo liệu. Châu Tú Cầm lên mạng tìm kiếm một số cửa hàng nổi tiếng trên mạng. Không có việc gì thì cùng Lưu Xuân Hoa đi thưởng thức một chút. Về nhà rồi lại suy nghĩ xem làm thế nào. Khi việc sửa sang cửa hàng mới gần xong, Châu Tú Cầm quyết định mời Cố Vân Phong một bữa cơm. Vừa gửi định vị xong, khi qua một ngã tư, Châu Tú Cầm nhìn thấy một bà lão ngã trên đường. Người đi đường qua lại tấp nập, không có ai tiến lên đỡ bà cụ dậy. Lúc Châu Tú Cầm còn đang do dự, một chàng trai nhanh chân chạy tới, đỡ bà cụ dậy và gọi số 120. Châu Tú Cầm thấy tình huống này, cũng bỏ xuống cảnh giác, đi tới. Bà ơi, bà có số điện thoại của người nhà không cho tôi biết với, để tôi báo họ đến. Bà cụ không trả lời ngay, mà nắm chặt lấy tay chàng trai. Gọi con tôi đến làm gì? Anh đâm vào tôi rồi. Anh phải đưa tôi đến bệnh viện chăm sóc tôi. Bà ơi, sao bà lại có thể vụ oan cho người tốt như vậy? Vừa nãy tôi thấy bà nằm một mình trên đường, tốt bụng đỡ bà dậy, còn giúp bà gọi cả người của 120. Sao bà lại có thể đổ tội cho tôi được? Tốt bụng cái gì? Không phải anh đâm thì là ai? Đường lớn này người qua lại đông như vậy.
Sao không ai đến đỡ tôi mà chỉ có anh đến? Dù sao cũng là anh đâm. Hôm nay anh không được đi đâu hết. Lúc Châu Tú Cầm đi tới, vừa hay nhìn thấy cảnh này, vẻ mặt của bà lão này khiến cô nhớ đến Lương Thục Phân ngang ngược vô lý. Tôi có thể làm chứng cho cậu thanh niên này. Cậu ấy chỉ đỡ bà thôi, không phải đâm bà, là bà vu oan cho cậu ấy. Tôi không có gì để nói với cô cả. Cậu thanh niên, cậu không đi được đâu. Dù sao lát nữa cậu cũng phải đưa tôi đi bệnh viện. Còn phải trả tiền thuốc men cho tôi nữa. Chính vì có những người như bà mới khiến cho xã hội bây giờ tệ hại như vậy. Cậu thanh niên, cậu đừng sợ. Tôi thấy cậu từ đằng trước chạy đến đỡ bà ấy. Không sao, tôi làm chứng cho cậu. Nói ra cũng thật nực cười. Lúc bà cụ nằm trên đất, xung quanh không có ai tiến lên giúp đỡ. Bây giờ xảy ra tranh chấp, người trên đường lại lũ lượt dừng lại xem. Hay là gọi điện báo cảnh sát đi. Chuyện này phiền phức lắm. Trên tin tức ngày nào cũng đưa tin về vấn đề đỡ người hay không đỡ. Không nên đỡ những người như bà ta. Ai biết ai nói thật, ai nói dối chứ. Đợi xe cứu thương đưa bà cụ lên xe, bà ta vẫn không ngừng la hét. Chính là người này đâm vào tôi. Các người không được thả hắn đi. Tất cả chi phí của tôi đều phải do hắn chi trả. Nếu các người dám thả hắn đi, vậy thì số tiền này sẽ do các người chi trả. Cảnh sát đã trích xuất camera giám sát ở ngã tư, trả lại sự trong sạch cho chàng trai. Nhưng chuyện này cũng đã kéo dài gần 1 tiếng đồng hồ. Tú Cầm, em đến đâu rồi? Anh và anh Cố đều đã đến rồi. Em đến ngay đây. Vừa rồi có chút chuyện nhỏ. Châu Tú Cầm vừa nói chuyện điện thoại vừa nhìn xung quanh, xem có bắt được taxi không. Lúc này, chàng trai vừa nãy lái xe dừng trước mặt cô, nói, chị ơi, chị muốn đi đâu, em đưa chị đi cho. Châu Tú Cầm cũng không khách sáo, lên xe của chàng trai. Giờ này khó bắt xe lắm. Cảm ơn cậu nhé, chàng trai. Chị đừng khách sáo. Hôm nay tôi càng phải cảm ơn chị. Nếu không có chị làm chứng cho tôi, em rằng tôi có 8 cái miệng cũng không nói rõ được. Đây đều là việc nên làm. Nhưng thói hư tật xấu như vậy trong xã hội, mỗi người chúng ta đều nên ngăn chặn. Nếu tất cả mọi người đều có tinh thần chính nghĩa như chị, vậy thì xã hội sẽ hạnh phúc và hòa thuận biết bao. Chị quá lời rồi. Tôi chỉ làm những gì tôi cho là nên làm thôi. Đợi đến khi đến nơi. Chị ơi, em có thể xin số điện thoại của chị được không? Cố Đào, cái tên hay thật. Chị Cầm, chị là người tốt. Hy vọng sau này có cơ hội được gặp lại chị. Đợi Châu Tú Cầm bước vào nhà hàng, Cố Vân Phong và Lưu Xuân Hoa đang trò chuyện. Thật ngại quá. Tôi là chủ nhà mà lại đến muộn. Châu Tú Cầm gọi vài món đặc sắc của quán. 3 người vừa ăn vừa trò chuyện. Thật sự có người như vậy à? Nhưng nghĩ lại cũng bình thường. Cái bà mẹ chồng ác độc của chị chẳng phải cũng là một người hồ đồ ngang ngược như vậy sao? Thôi, đừng nói chuyện đó nữa. Anh Cố, anh xem thực đơn của họ đi. Tôi và Xuân Hoa đến đây mấy lần rồi. Họ chủ yếu bán các món hấp. Món này không chỉ lên món nhanh, mà còn không cần thuê đầu bếp. Nhưng thứ này tôi và Lưu Xuân Hoa đều làm được. Hàng ngày chúng ta chuẩn bị đồ ăn trước. Khách đến là có thể lên món ngay. Hai chúng ta đã đi xem rất nhiều cửa hàng rồi, cảm thấy cái này là phù hợp nhất với chúng ta. Châu Tú Cầm hy vọng Cố Vân Phong cho vài lời khuyên. Nhưng Cố Vân Phong lại càng đánh giá cao tinh thần làm việc tận tâm của họ. Hai người cứ yên tâm mạnh dạn mà làm. Cần thuê người thì cứ thuê. Hai người cũng đừng làm việc quá sức. Vẫn là câu nói đó, chỉ cần có chỗ cho tôi ăn cơm là được. 3 người ăn cơm xong, xác định được phương hướng kinh doanh cơ bản của cửa hàng. Họ đặt cho cửa hàng một cái tên đơn giản dễ hiểu: Quán thịt tươi thủ công Tú Cầm. Dự kiến khai trương vào ngày mùng 1 tháng 10.